mưa lại qua đi, ngày mới lại bắt đầu. Tôi thức dậy, ngó nghiêng xung quanh. Nghe có tiếng bước chân lộc cọc bên ngoài. Mở cửa bước ra thì có thanh niên đứng trước cửa nhà chờ đợi. Tôi cũng khoác lên mình bộ đồ bình thường trở lại, leo lên Harry băng qua cây cầu trở vào trung tâm. Vẫn như mọi ngày, không có gì quá đặc biệt. Đi kiểm tra chăm sóc cú non một chút. Con này thì nó đòi ăn thịt Setki, trong khi về con khác chỉ cần vuốt ve là xong. Chăm được một vài con, bào chúa đợt trước cũng đã trưởng thành. Vào trong nhà kho lấy nguyên liệu bỏ qua bàn chế tạo để chế tạo yên cho nó, rồi lấy yên đem đi. Mở máy pha bi thấy có cây súng trường nằm đó từ lâu, rồi cũng tìm học cách chế đạn cho nó. Nhét khúc súng vào máy pha bi, bật lên và chế tạo một lô đạn. Qua bàn hóa học để chế thêm khúc súng mới. Đi dọn dẹp lại tủ đồ, lấy những thứ lạc lòi ra rồi đem cất những công cụ nhận được khi đánh mấy con khói đỏ hôm trước. Rồi đi chế tiếp mấy cái bột chứa tạo tác, đem những nguyên liệu nhận được khi đánh mấy con hú hoang cất dồn vào một tủ. Rồi lấy những cái bột lúc nãy đem ra đặt thành một hàng. Lấy những cái tạo tác từ tủ gỗ đem ra đặt ra. Đẹp như thế này mà lại bỏ tủ gỗ, bữa giờ không biết xài. Đem mấy cái yên lấy từ tủ vũ khí hồi nãy đem về bỏ tủ chứa yên. Đi ra ngoài kiểm tra thú, thanh niên bảo là có con đột biến sát hương, nhưng kiểm tra dòng thì không thấy tăng bất cứ số nào. Vậy chỉ là chỉ số di truyền từ bố mẹ mà thôi. Đem chỉ hiên viên bào chúa để lắp cho hú ở ngoài kia. Sang kệ sách tìm xem có bản vẽ hay không, cũng tìm được một bản vẽ in xịn, nhưng lại cần một số lượng nguyên liệu khủng để chế tạo. Hiện tại thì cũng chưa cần thiết lắm, tìm cái yên Harry cũng có với cái mức nguyên liệu có thể chế tạo được, tạm thời để đó. Đi ra ngoài để chăm sóc cho Harry con, nó đòi thịt Setki, thanh niên kia bảo ở nhà có thịt. Thế là tôi cưỡi tiểu hươu Harry chạy sang nhà anh ta để lấy. Tìm được thịt, lấy thịt đem chạy về, bỏ thịt sang túi để đút cho Harry con ăn. Nó ăn nó cũng tăng thêm 50% còn lại. Chạy sang con bạo chúa trưởng thành, tìm không có cái yên để lắp cho nó. Tôi cộng điểm cho nó trước, cho hết điểm vào để nâng máu lên cao. Rồi chạy vào trong lấy yên chạy ra lắp cho nó, và cưỡi nó đi ra ngoài bờ biển đứng. Kế tiếp tôi đi tập hợp hết tất cả số lượng thú lại, sắp xếp từng con bào chúa đủ điều kiện ra xếp hàng ở một chỗ trống. Đa số đều lẫn chậm máu trên người do đã được nâng lên 30k máu nhưng vẫn chưa hồi phục hết. Để cho thanh niên sắp xếp, tôi vào trong tìm bản vẽ yên bào chúa lần nữa. Với cái số lượng nguyên liệu này cũng vẫn quá nhiều đi, thôi dùng tạm yên thường cũng được. Đi sang máy pha bi, lấy luôn cây súng trường đang nằm trong đấy, lấy luôn đạn. Thấy cái bản vẽ đầu ngắm có thể chế tạo luôn nó. Lấy cái đầu ngắm lắp lên cho súng rồi cầm ra thử. Cầm cái súng đem ra để hù dọa bé đậu, bắn thử một hồi đạn, rồi ném ra cho cô ấy luôn. Chạy ra bầy bầu chúa ở đấy. Con heo hồi máu cũng được thanh niên đem ra bỏ ở giữa rồi, cộng cho con heo một số điểm thức ăn. Rồi bật hồi máu của nó lên, leo lên cao để xem thử, thì thấy một lần nó chỉ hồi được cho 4-5 con một lúc thôi. Đi đến con Weasel của mình, ném một số đồ chưa cần thiết sang người của nó để hạ tải trọng. Chạy sang hướng bờ te, leo lên thì vẫn rất nặng, nó không thể chở. Tôi tìm con Harry của mình và ném toàn bộ đồ vào đấy. Lấy lại đồ cần thiết rồi leo lên bờ Pteranodon bay đi. Bay đi kiểm tra giám sát địa hình, tìm đường để có thể di chuyển bầy hú đến trụ cột, nơi cái cổng dịch chuyển đến lãnh địa của boss nhện. Men theo một dòng sông cạn, có thể di chuyển bằng thuyền nhưng nó lại có quá nhiều chướng ngại và đường đi lằn mằn quá. Bay đến đường trung tâm, mở lên để xem thì có 3 cấp độ để lựa chọn. Để cho an toàn thì chắc chắn sẽ bắt đầu bằng cấp độ thấp nhất. Phóng bờ te lên trên cao để tìm xem còn đường đi nào dễ dàng hơn con suối khi nãy không. Định hướng một chút thì thấy có một đoạn đường rất khả quan. Có một con đường đi xuyên qua đầm lầy tiến thẳng ra đến biển một đoạn không xa, chắc hẳn là con đường dễ dàng nhất rồi. Ở đầm lầy thì chắc chắn sẽ có một số nguy hiểm hơn hẳn những con đường khác, nhưng hiện tại là con đường dễ đi nhất. Bay cặp theo bờ biển để trở về. Bay mãi một đoạn đường dài thì cũng đã trở về nhà. Thấy hai thanh niên đang đứng tập trung một chỗ, họ đang đứng nhìn theo con heo. Con heo cho xanh lè thì liên quan gì đến Noel đâu ta? Đi qua bên còn lại thì hóa ra nó bị tô đỏ một bên và vẽ những họa tiết Giáng sinh. Rõ ràng là con heo hai mùa. Đang xem thì cơn đói ập đến, mà không đem theo đồ gì trên người, đói quá đành chạy về nhà kho, đến lò nướng để lấy mớ thịt nướng nhét qua ăn bổ sung. Đem bình nước đổ vào vòi để hứng đầy nước. Nghĩ đến việc di chuyển đến trụ thì chắc chắn sẽ cần đến thuyền để tải số lượng lớn hú như vậy. Tôi dùng nguyên liệu qua để chế thuyền máy. Thanh niên dẫn thẳng con Harry đòi tôi chăm sóc vô tận nhà, mà nó đòi ăn thịt đùi nướng thì lấy đâu ra bây giờ? Thanh niên bảo là nhà anh ta chắc còn, nhưng tôi nhớ là có nướng một số ở ngoài thuyền,
Chạy ra thuyền để tìm kiếm thì đúng là con thật. Lấy thịt chạy vào nhà để đút cho Harry con ăn. Nó ăn một cách khoái chí nữa là đằng khác. Chạy đến lò nung lấy một ít xăng. Đi ra nhảy xuống vách đá để ra bờ biển. Đặt cái thuyền máy xuống nước. Bỏ xăng vào lấy trước một chiếc xăng. Rồi vòng lại lấy chiếc còn lại. Có 3 người thì đi 3 thuyền chắc là đủ. Đi tìm cửa Weasel mang đồ xây dựng đến để xây dựng một chiếc thuyền chở hàng. Việc đầu tiên khi xây dựng trên thuyền chắc chắn là xây cột định vị. Vừa lấy thuyền chạy thẳng rồi đặt cột ra sẽ đảm bảo chính xác 100% ngay ngắn. Rồi đặt nền sắt ra để hạ nền thuyền xuống. Đến một mức nhất định rồi thì lát nền phủ ra xung quanh diện tích thuyền. Để mở rộng thuyền ra xa khỏi diện tích máy móc, phải dùng đến sàn kéo ra rồi đặt nền xuống. Và tháo sàn khi đã đặt xong. Đưa một nền đủ rộng ưng ý, cặp thuyền vào bờ. Rồi sử dụng trụ đỡ đặt ra. Kéo sàn lên cao một chút, để hú ở trên đáy tránh trường hợp gần mặt nước quá dễ bị va vào đó ngầm và kéo hú rơi xuống nước. Kế tiếp là kéo cầu thang xuống để di chuyển. Mở rộng sàn chứa ra thêm. Và cuối cùng là lắp cổng trời ra để ăn gian diện tích nền bên dưới. Lắp cổng sắt vào tạo thành một cái nền tạm thời. Vậy là căn bản đã xong chiếc thuyền rồi. Chạy vào trong bắt đầu di chuyển thú ra dần. Trên thú đều được đánh dấu số thứ tự. Tôi đã nhờ cô bé Đậu đánh dấu khi nãy. Gọi mọi người cùng nhau di chuyển thú ra thuyền cho kịp trước trời tối. Chúng tôi bắt đầu tập trung dẫn thú xuống hết dưới thuyền. Một hồi thì cũng đã đem con cuối cùng lên thuyền. Số lượng vẫn còn thiếu rất nhiều. Số lượng tối đa có thể đem dịch chuyển vào lãnh địa của một con boss là 20 con lận. Để tối đa sức mạnh buộc phải đem đầy đủ cho chắc chắn. Chạy vào trong thì có một con Harry con lại đòi đi bộ cùng tôi. Dẫn nó đi một chút nó đã thỏa mãn. Vào trong rồi con Harry bên trong đi ra thì thanh niên trong củi cũng tỉnh dậy lọt ra ngoài đứng. Tôi đấm xỉu hắn và ném lại vào trong chuồng. Rồi tỉnh dậy lại đứng ra ngoài. Thanh niên còn bảo chúng tôi ác, trong khi thanh niên trộm hết trái cây và phân trong luống cây của tôi. Thôi kệ hắn. Cầm thức ăn tổng hợp mà thanh niên kia đã chế cho tôi, đem ra cho con Harry con của tôi ăn. Sau đó đi tìm kiếm đại bàng để chế tạo yên xịn cho Harry. Nhét đồ cần thiết vào đại bàng. Yếu nhiều fiber, cưỡi Harry của tôi đi gặt hái một chút rồi bỏ vào đại bàng chế tạo yên. Sau đó bay về lò nung để lấy sắt chế thêm 2 cái yên nữa cho đồng đội để tăng tỷ lệ sống sót cho chiến kê của ba chúng tôi. Đã có yên, tôi đi ra ngoài gần thuyền gọi cho 2 thanh niên kia ra để chia sẻ yên cao cấp cho 2 thanh niên kia lắp cho Harry của họ. Tôi cũng lắp yên xịn lên cho tiểu thư Harry của tôi. Lấy đại đồ đã cắt từ Harry trước đó. Rồi cưỡi Harry leo lên thuyền luôn, vẫn còn thiếu nhiều thú. Tôi lấy luôn những con báo ở trong chuồng cưỡi ra. Thanh niên kia dẫn 5 con Harry con đến, định cho nó chinh chiến trận lớn đầu tiên ngay khi trưởng thành luôn hay sao ấy. Tôi bay về nhà tìm con Harry ở đấy, tăng cấp cho nó rồi cũng cưỡi đem đi. Về đến thuyền, những con Harry gần lớn cũng được thanh niên kia dẫn lên. Số lượng gần như đã đầy đủ. Chạy vào trong nhà kho thì thấy thanh niên lạ mặt nằm đấy, cùng với đống đồ vương vãi bên trong. Chắc là thanh niên đã quậy phá đồ của chúng tôi. Đã có người dọn dẹp rồi. Thôi về ngủ lấy sức cho ngày mai bắt đầu đánh trận đầu tiên với boss. Đi ra ngoài thấy con thần lộc có màu sắc mới, chạy băng qua cây cầu về nhà. Vào trong nhà đóng cửa, leo lên giường. Một ngày nữa là kết thúc. Chúc ngủ ngon.